Interlink Network, xây nền vững thay vì chạy đua tốc độ. Trong khi nhiều dự án blockchain cạnh tranh bằng hiệu suất và chi phí, Interlink chọn hướng đi thận trọng hơn, xây dựng hạ tầng có thể tồn tại lâu dài. Trọng tâm không chỉ là tốc độ, mà là khả năng thích nghi trước những thay đổi công nghệ trong tương lai, bao gồm cả kỷ nguyên hậu lượng tử. Hệ thống được thiết kế theo hướng mô đun, dễ nâng cấp và giảm rủi ro lỗi thời. Bảo mật không phải lớp bổ sung mà là nền tảng xuyên suốt. Cách tiếp cận này giúp Interlink duy trì sự ổn định, tạo niềm tin cho người dùng và mở ra không gian phát triển bền vững cho toàn bộ hệ sinh thái.